nhớ rong tàu dài lòng tờ Minneapolis Park Board có kế kia cho có yếu lò kia cho lúc park nó chính do có kia sư chỉ tàu do có cơ ở lúc họ phía trong tờ có kế ba trong có project nó do lò sát có trình kinh tờ có yếu bí vấn đề sẽ yếu chỉ nhỏ lò chỉ có tư thiết lò chỉ có lúc chỉ gì trong lúc park còn để một trâu giả tòn đây Gulumbe who were Kate Lammers, ya tu project manager tia ya tu sai sure tia te cho lu nu cho park. Họ website tờ đại lại cơ yếu mua cái kia cho yếu ua trà thiên cho tàu cụ thả. Họ PDF tờ họ presentation nó yếu mua khó kia cho họ website cho trâu chọn tờ thiên gì yếu mua kia có tàu trang gì City of Minneapolis cũng mua ít khó cái chỉ khó nói do nhiều ô nhiều địa sĩ cũng rong sĩ sự thiên ô cái ô yếu lo chỉ khó gì đâu ít khó project thiên nhớ có xã báo cho khó project là sẽ khó city yếu ba xử lý chế nhỏ chế la lụa cho lử ya yếu muốn chia tàu tê ya khi non tờ khó website một sai tờ khó community engagement thea khó collaborative planning committee ý ế cơ nhớ trâu North Minneapolis nhớ trâu ý chứng trả đu ra tờ cho cái lorry thiên tờ tụ cho Camden Bridge 我要让的考 Minneapolis Park Board 整把狗做碰机，一个老我一路 park， 第一的给把有时年里一拉，老的叫年节只靠热热，老是 construction， 的上二千狗一，老的叫年路神叫帮贴叫年老的一天trả，好 presentation， 那有老贴做。cho chữ gì trần chính yuan ba chế đầu lũ par của tư tàu xin tàu xong lọn cho bê sẵn sau đầu thả lờ yuan lo thả cho sẽ bí lý trả khi cho khó chờ non gì tê kênh cử giá tà lò kế mù cho bê sẵn sau đầu thả khó kế khi cho giá tà lò trong tờ khó presentation nó thia chừng muôn tàu gì nhớ trâu the khó website www.upperharbormps.com cho chữ gì nó chừng chỉ tàu do khó cơ chừng do khó cho lọ kia xứ bây chỉ nu có nên sai ít khó tư lọ xì chỉ do tìa cho kiếm ba nó chùa ta lì nó xứ thôn đó sở đời thả ta nữ chân chân hình của cho nên sở đời yếu tàu bỏ xe cho cái bên ba nó rong lý trả có cho nên họ lò tê xe cho bé chỉ tàu rong lý trả bé tàu lò车夫 tàu tàu lúc chữ gì lò tự cho xua bé tàu dài thia và tiệt khó nó yếu ba bé mua cái công tệ có rong đua nó chỉ đợi cho nên sai sửa Park Board cũng mua cho nên lòng the Perkins and Well Agency and Jackson Position Art the Mexican group Tia Project for Public Spaces. Yếu lò hài lưu kia thia bây giờ y ba nên cho trong lò cổng cho cái sĩ chế lưu cái sĩ ba the car project nó thiên tàu ya cái cơ sở đầu tua còn tệ thiên ba cho khó project nó tư bí thầu xong ở chia cầu trí lợ thiết khó hay cho lũ part nó tư bí thầu lũ tranh đu sò xong ở chia cầu chua lợ thầu bê bí lòng ba cho đầu lũ part nó cho part bua tàu lò mua cho xua sở đầu tua mua lò đầu xong ở chia cầu trí mù trầu ở chia cầu chua thiết cho chữ gì nó tàu trâu lò mua phai lọn tờ ý tu consultant trâu họ project nó bây tàu lò cùng mua nên chống lò bao cho thia lò chia tàu lưu chữ gì
nhưng bao hai địa chỉ mua y lu vừa rong cha trâu chua tù ninh trâu khó project nó bé mua tàu lu trong sĩ thả mù gì sai mua trong trâu cho kế wo sĩ lò sĩ event kế xin gì tua sĩ thả wo y ba wo kế mua cho lu nu nhớ trâu online mù khó khó trong mù cổng cho lử lu trong sĩ thả mù cho nên nhớ ít chân trả thả thiên đạo ya ta chỉ nó bé mua cầu xa tu community advisory committee lò xì hùa CAC ua lỡ tàu lò ba bé lỡ tàu xí hờn tàu lò cờ có báo cho khó project nó thia ba cho kế xí thả đợi y ba bờ thia mua chữ gì CAC cho trong sĩ thả nhưng khi có trong lưu trâu cho nên tua còn thiên mua xua thiên cho phá bố là cú mù chia thiên nông cho xua sợ đỡ mua để cho lọ trâu đỡ ít khó chờ nó vấn đề bây giờ lọ kia cho chữ gì lọ sẽ khó concept bây giờ lọ kia bây khó trình tinh trâu khó chờ và hậu lử lúc họ phía và nữ lọt đùa khó project nó lúc part nó nữ do ít con tờ khó about the for regional part do ít khó trình tin trong tờ lúc part và yếu mua kế mù lọ xí chua trong tờ tù đề thia cho chờ và xí mua nhỏ chua trâu cho nên nhỏ Minneapolis vì thia cho nên chú khá thia cho nên trở ngay tới chỉ tàu tại cái ba chùa lò xì chơ xử lý cái ba nhia chia mua hoa chùa chỉ dùng lò xì pollution mua cái dung dầu lò xì mua lửa ya lò chùa xử lý freeway thia tây chờ và hậu lửa lò xì industrial lúc họ nó nhưng khi trâu tan cho sợ đời địa sĩ yếu chủ mua giả rong trâu cho nên nhỏ ít chân sản tới yếu tàu lo sai có lúc họ phía nó có cho phá yếu chủ tàu lo tí thái tê đê có và ít chân trả mua kế chân tê chia chủ rõ chua thiết lựa giả nữ chân chân hình có bê bao tìa bê nhỏ trông đỡ khó Dakota thia có bê bao tìa nhà tàu hai lờ tìa sĩ họ chỉ ua lý cho lù hai do ít khó chỉ rong lo sĩ chỉ mua nông gì đời lý lưu agency lo sĩ thơ ua cả bê trừng thia thiết giá ua khó có mua kinh cử thiên thiết hử cho khó kiến ba nó do ba trâu ít khó project địa sĩ bê yếu kia địa cho rừng mua bê ua nó do ua lòn đỡ kế ba là sĩ process kế ua là sĩ design thêm ba có tàu sĩ tà mù lì tàu cá hậu khó presentation nó bê yếu kia ít cho chữ gì sa bông gì lò cờ cho lúc trong sĩ thả ua ba trâu cho Dakota cho bê sinh trâu lưu chi lý tỷ nên cầu gì chính đỡ họ lò sai cho cái yếu ba trâu giá tỏng đê nó thiết cho chữ gì và bây trình yếu mua tàu giá cầu thiết yếu chủ và khó hậu lử nó Max Mexican thiết pretty paddle yếu lò thả cho khó cầu lò xì program trâu giá tỏng đê nó khó trình chia nhau khó kế bế và nó do lòng ba khó cầu trâu khó program là sĩ program model do con thua cho nên nhau ít chân trả cho kế xã tàu thiết khó chờ nó yếu ua tàu cho nên tuân chi sửa tua bọn tàu giả thiết cộng ua kế ua sĩ nhau trâu lúc par nó cho kế ua sĩ nó hù ua program experiences mua bé khó trình tinh khó ý yếu mua chữ gì trâu cho nên yếu lòng ba lò xì cho design team có lỡ bao tìa yếu mua đá chỉ nhóm trâu lúc hoa nó thiết bá tàu khó program experiences khó ó
如我一考就是就被成熟的老师就给把这 design 贴录制一个宝碟，是这里家贴考正经要考对的。头个呢考马路要一考老八贴个被宝碟，被用钱就能我好努力家，莫得工程贴给我是贴大机头路怕你活气。考给吧，谁路怕容易的，要一考正经，也是奋斗应有莫给只考只读样子。考 program model 就是让的给着说，就说让的一趴都能的压大了，木工着被成熟的，我让木努熟的。做kiến trâu thiết kế xã tàu lòn đỡ cho nhỏ North Minneapolis. Cho kiến trâu xua nó mua lọ kia thiết sai lòn đỡ CAC. Chỉ kiến trâu xua trâu khó cùng cho bê sân sở đỡ. Cho lòn ba khó project nó chỉ chúa lò nung cho khó hay tìa sở đỡ xã có mua không đá chi. Nhỏ trâu lúc hoa nó xứ lỡ cú lon chùa sẽ do vì lý cha sợ đợi họ nhẹ cho không đợi thiết do vì lý cha thiết cú lọ sai sẽ cho nên sợ đợi họ xả tàu đá trì xả cỏ mua đá trì nhớ trâu khó chờ nó lon đợi ý tu ninh mù trâu ý ba ninh tư giá tòn đây nó khó chờ trâu sợ đợi tôi sĩ nhớ trâu Harbor Terminal yếu chủ yếu ít khó chờ mua kế giải tỏ trâu chùa tù ninh chỉ hai lâu lò lúa cho trâu mi nhồi dầu cho tốn xài lúa thiết ý bờ nên từ cho công hậu thiết cho ninh yếu tuần chi xã báo cho khó chờ chứ sinh nó khó kế ba nó yếu ba lò trâu cho ninh yếu tôi sĩ khó chờ nó bên ba khó program model thiết khó kế yếu lon chùa xùa có ua tàu li khó tàu ba chê hay tìa yếu ua cho kế ba nó bên yên tàu nó thiết tàu lon ba tàu cậu khó program experiences ua yếu lọ chơ lúc ha có mua xử lý do yạt trừ sĩ chia nhỏ trâu tủ đê nhỏ North Minneapolis ít khó program experience từ yếu chủ mua kế khoa dùng thiết chơ cho kiến cử trâu cho ninh nhóm đỡ. Bây giờ thả cho ít khó program experience từ thiết yếu kia cho kế bí chữ lọ sĩ example sẽ yếu ua lý trả thiết chỉ tàu trâu lưu pa trâu giả tỏn đê nó. Mua kế trâu rồng đỡ tủ đê, mua chân gì sai, tàu kế, rầu rây đê, có đê, mù chanh gò. Bên trong tàu tía cho kế yếu khí trâu sở đờ, sĩ đê yếu chủ mua cho nên ua hao lử. Kế công tê thia cho khổng sĩ, cho rồng lì đờ khen đồng khó chân đế gò. Thia yếu tàu nhỏ rê trâu ít chân trả đờ lưu par tê chờ ua sĩ. Mua chờ trâu cho công trình trâu nên chống mua kế tua cổng ua kế ua yên giả là sĩ performance sai mũ vì thia tua cổng ua kế trâu kế lọ rể mua chờ sở đợi tua khía cho kinh cử mua tê công trình là sĩ local event nhỏ sầu tù đê yếu ba tàu cho công hậu nhỏ nuột xài thia cho ninh khía lỡ cho lúc par thia họ ua trâu lỡ xa tìa khó nuôi xài nó cũng do lợi lý thia mua công trình trâu cho nên chờ chế nên tua cổng ua kê tua phết nè art show tua cờ mua cho nên nhỏ xa nuôi lò xí nuôi xài được tàu hải trâu bê hải tìa lỡ xa có mua phết nè cho trâu lỡ chế nên nhỏ trâu sầu đê thiết có mua chờ trâu ít bên nên trong tua cổng ua kê xử lý ở bùa linh ninh vì cho chơi rong li nó chỉ cho muôn tàu yếu không tua cổng có lò rể thia ua tê cho rau tua cờ ua rau mỏ đầu rong yếu rau mỏ tua khử yếu rau no
khổng nó mua phần ua trâu sợ đờ tua cổng ua kê nhó trâu cho chờ ua xì trâu sợ đờ đầu già thiết lũ par ua tàu kê chớ trâu sợ đờ cho kê tua cổng ua kê nó khổng thiết ba trâu ít chứng trả đờ khó dù nhó khó chơi nhó chia to đờ ít chứng trả thầu mù tàu kê rậu thiết sai tù đê lúc họ nó yếu chủ mua tây chờ rong li nó có cho nên tuân chi sợ đờ họ tàu kế mù ua si ở trong tờ họ chờ mua nên trong thia mua tàu trả tàu giả hậu luôn trong lo kế cần gì thia cần tờ yếu mua kế thia nhớ trong đầu rong thia hậu chế thiết kia trong tàu giả xử lý tây giả dù chùa tây ua kế cờ cho rau mỏ no cờ cho chia chu đo chùa lò xì ecology thiết kiến cử đầu lúc par cu do khó chờ xí cho lò ua kế cờ trâu đầu rong trâu ý tu tư lò xì ý ba tư trâu chế cần đỡ tàu cho mi nhỏ cần đỡ tua cờ đỡ tù đê mua kế ba cho nên tua ua xì lò xì visitor mua đê mua chế tàu so thầu hua chua chỉ rong trả đê cho nên ua hậu lử lò ba sợ đờ mua chờ gạo trả tu trâu cho nên tua ua xì thầu tua no picnic chờ rầu thia chờ đề chế cho nên ua hậu lử xã tàu chờ trâu lỡ tây không xí thia chờ tàu sợ đờ kế ua xì chờ ua xì xử lý playground free play pop-up games thia event bây giờ non tàu rầu tia lúc par yếu chủ yếu ít khó chờ trâu chua tù mi nhỏ chỉ hai nụ yêu chờ xong yếu chủ mua kế lò rễ winter activity lò xì kế ua xì thầu lũ chân tu nò mua ice skating sledding kế cờ trâu chân tu nò rầu ua kế đờ lũ chờ trâu tờ ua xì hậu chế bây giờ nó hay tia lúc họ nó yếu chủ giờ ít khó chờ trâu sợ đờ mù ua xì ta nia ta xong kế giờ ý chế thia exercise mua chờ trâu ua xì trâu kỳ là cho không khía giờ ý chế chờ ua xì khía thia chạy lũ thi bây giờ nó sợ đờ hay có mua chờ ua xì trâu kỳ là xử lý dần bà frisbee lacrosse thiết kế ua xì xử lý basketball thiết skateboarding yếu chủ mua ít khó chờ chọn bằng tớ lò xì hard surface yếu chữ gì lò xì concept ua yếu ba ua nó yếu mua tan cho cầu khó chữ gì trâu khó program experiences địa xì xí dẫn đầu kế xì just like yếu mua tòn đây nó yếu kia cho yếu mua thiết khó tư yếu khó yếu bí vấn đề thiết ya yếu chủ đầu tỏ lại đỡ kia lo xì khó site plan yếu kia cho chờ xí yếu mua xí đầu cha ý ya thiết chờ ya yếu ba yếu mua kế khiến đầu cha non gì hay cho xe ya program tư thiết cho chờ chỉ lo trâu cho program nó nhớ trâu bé khó website thầu có lò sai lưu trữ gì ba tàu chế xã cho sẽ khó program experiences từ do khó trình chính tra đầu có thiết cho nên nhóm tự có ý chính trả thiết sai khó design từ thiết do khó chỉ nhau bí vấn đề cái mua số đầu khó program experiences yếu ba bê sẽ yếu mua tên nó lông lý trả John Slack Gina Ford thiên Matthew McIntyre yếu lò thả cho lúc chỉ nhìn ba chế lò xì cho design từ li khó bê tàu nó thiết cho tàu tờ khó mù ra bê sân sở đờ cho công kế ua kế cho chữ gì tàu lò chỉ khó program model thiết cho lù bê tàu lòn tờ JTAX bê cú lò chỉ tàu ý cho chữ gì lò xì cho key principle lò ba bê cho chữ gì yếm ba lò ua khó design nó
cho trình diễn đời cho chữ gì đời nó yo baby lòng ba cho lúc par có mua nhọn chúa có giàu có mua chơi giàu lúc chỉ gì nó chỉ tao bề tia我có lúc par tung ghi cho nếu yêu ít khó我có lúc par mua chơi rong rong gạo thia 我có ít thân trả đỡ mua ghi toa thia 我có cho nên nhỏ ít thân trả họ chỉ cho chỉ mù lừa khó chỉ khó có lúc par có dùng gì lòng thia ya tòn đây nó mua khó gì lọ tàu cái 我có dùng gì trâu cái chỉ khó trâu ya tòn đây nó有一khó正经trâu khó chờ正有mua cái chỉ khó gì nó有có mua cái gì khó chờ nó lòng đời cho nên nhỏ luôn trong Minneapolis有到chỉ lúc par có mua tây ya lòng đời cho par bùa thiết cho nên cộng tiền đó有到mua cái chuồn chùa trâu cho nên nhỏ North Minneapolis xử lý cho program thiết kế sơ trâu thâu mù lò xì transportation trâu sở đời xí yếu tàu ua có cái chỉ khó lúc par nó yếu tàu ua trở khó cái ba chê trâu giá tỏng tê nó cái xí nhẹ chia chân tia cho chữ gì xí sợ nữ yếu mua tan cho đà nó ua có cho chia chú đó chua lò xì có ecological system đợn tu đê rộng đùa tua mua phần trâu sở đời tuân thua chu trì thiết kia cho kinh cử mua chờ trâu kế cờ thia bao cho mua kế sai sủa đê thia ua cỏ cho chờ ít thân trả rong xa tua mua hậu lử trâu ninh mua public science thia kế kia cho rong rùa mua tàu khó chờ sĩ nhỏ trâu hậu chế là sĩ chờ sĩ hậu chế trâu sở đời in đầu sư là sĩ đầu rong sĩ tà mù ly mua tay khó của nữ chỉ mua nhỏ trâu khó kiếm và lò xì plan nó khó nó do tay giả không xí nhon tờ lũ par xử lý trong rau benches chờ trâu lũ thi cho bãi kia kế trong rau picnic thiết khó chờ hậu đê drinking fountain đại nữ kia hai tia cho chờ dùa rong ly trà yếu cho yếu cho thiên đồng cho khó tư kia kia sẽ ít khó chờ đến từ ít khó bảo lý trà cho riêng từ tù đê và trâu mua kế sĩ trâu rong lòng từ khó chờ mù trâu tù đê Mississippi River thiên và có dùng gì trâu cho kế mù trâu hậu đê thiên sẽ đê rong lý trà nhỏ ít chân trả đợn tu xa cầu tên từ lưu par mua ít cho đây na trong cho lòng的一天trả cho bây giờ nhỏ thiết cho kế dễ từ lưu par mù trong từ lưu tàu đây là gì lưu Grand Elevator yếu mua lưu tàu đây nó cho lọ ua trâu đây na mù trong đã tù đây mù ua ít tù đây là xí chùa mù trâu xa cầu tê khó nó khâu mù trâu xa cầu tê và ý cho kế trâu ý cho tê lòng đỡ khó chờ nó nhớ ít khó rong gâu trâu đỡ lũ khó trong yuan ca mù trâu lũ par yuan mua ý tu cho trâu chạy chế cầu vá thia tàu kế làm đỡ cho đóng lì đỡ ít khó chờ ga yuan uất tàu ít khó chờ rong gâu trâu khó mù đỡ lũ par khó chờ tia yếu mua và ít khó chờ sợ đỡ tua nhỏ và xì thia đâu cho nên tua tranh con nhớ rèn đỡ tu đê mua chờ và mua xì đâu đầu già có sợ đỡ tàu tua xì nhớ trong đỡ nút tua mua ít khó chờ đã lò xì khó plaza chùa châu tụ cho trong đỡ tu đê nhớ đỡ cầu tế đỡ khó plaza nó yếu ít lưu động của yếu muốn xí của ít khó chờ trâu cho nên tua cổng của kê trâu cho nên chơ lò xí cho nên chống tua xí mua khư mua chờ trâu cho không công trình
là sĩ event thiên mua tù đây nhớ tròn đã cả trâu khó chờ nó sĩ đâu khó chờ nó thầu xã nhóm chia to xã mua tây nhà chữ sinh là sĩ họ xã là sĩ đó trâu khó plaza có sĩ tàu trâu nên chong mỗi khó chờ nhớ gì đỡ đỡ rong sĩ cho lò và tây program festival lò sĩ tua nhóm chia to lò sĩ tua nó phải họ chơi terrace nhớ trâu xa nô tua cụ ua trâu cho nên tua sĩ họ chơi nó tàu nhớ gì đây nhớ trâu xa cầu tên từ lưu park yếu mua ít cho chơi ua tê ua sĩ rong xử lý lưu động họ kinh rong lý lưu động yếu mua lò sĩ trâu họ chơi cho cha cần đỡ đầu rong yếu mua ít lưu động cho lò sĩ quan đầu ya trâu kế kỳ là xử lý yếu mua cho cá trâu basketball kế ua sĩ trâu đầu rong chạy skate lò sĩ lười ya ua sĩ lưu court vì tia lưu partner yếu ua ý tê rù khó đỡ kia nó kia hai tia yếu bi lòng ba ua trâu khó chơi tư khó chơi chúa yếu khó dùng gì cha khó lia yếu khó yếu nhua rõ vì tùng đi kia đại permit lò xì lưỡi ya kia khó ra kia khó xì orange yếu khó nhỏ đun ra tự óc khó nó mua hai lò cho cái ba chơi nó dùng gì rõ khó yếu pin pha tê mù trâu cầu tê đại đuốc kia tòn tê nó kia cho ia tê rù khó yếu ba ua đại đuốc kia nó nữ kia cho tê y yếu ua nhớ trâu tê y khó chơi ua xì cho không nhớ trâu đã ca yếu mua chỉ khó chơi đỡ yếu mua chỉ khó có cho tê na từ mù xia đại đuốc kia cơ nó kia cho just good enough lò xì mua nhỏ rúa dầu trong đời khó chơi thầu chế lúc chế đồng tờ lờ nhớ trâu tờ cầu tê yếu tàu khó chơi nó cho lò ua kế tàu thia chơi rau nhớ trâu kỹ y khó chừng yếu ua yo chơi ua xì thia chơi trâu kỳ là nhớ trâu tờ luôn đồng tê khó chơi mê rau trâu tê kế ua xì chơi trâu tê ba bờ tua xì cổng ua kế lời cho nhỏ ít khó chơi muôn trâu chúa nhỏ rên đỡ khó chơi cả mù hậu lũ park mua cho chơi trâu tua nó phết nè có nhỏ thông bờ lũ park nhà chỉ chua tờ xia lò xì trade out ở trâu họ chữ gì nó do nhỏ trâu tí ý mua cho chơi yuan ca mù thia mù trong tờ tù đê trâu rò chỉ mua trong rau thia cho trong no mỏ trâu picnic tàu thầu ua tía tan cho xí cho chữ yếm ba chê yếu mua kiến chi xùa thia mù có tàu đê cho trâu ít khó chờ nhỏ hậu rung ra tàu mù xí khó chờ plaza mua chờ đá trâu tê giả công trình trâu nên chống xí mua lũ chế trâu sở đờ xí lò xí public building mua cho program trâu đờ ý kinh trả mua nhỏ thia chờ ua xí đờ khó just green enough khó chờ thầu ua tía lờ yếu mua ít khó chờ cỏ đá trâu chôn đó chua lúc par yếu mua ít lũ chế đó chờ ua xí cho trong nó phết nè thia cho kế yếu mua ua cỏ đá tua yếu mua ít cho kế cho rong gì yếu lò lông khó chờ đờ tụ đê thia cho chơi nhớ trâu hậu chế yếu mua chơi họ vấn đề cha trâu họ program thia cho nên tôi hậu lúc partner trâu kỹ y yếu mua ít khó xì xì nhớ trâu xa lờ thia yếu mua ít khó tờ kia cho thầu lúc part ua tía lờ yếu rong lý giả nhớ trâu xa xì mua khiên gì nhớ đại cho nó khó chơi chỉ lo trâu mua rau mỏ nó yếu mua tàu giả không nó xử lý mù ua mù đê mù mua thia nó khó chơi tờ khó mua không nó nhớ trâu tờ cầu tế thia cá tế tờ lu par yếu mua tế chờ trâu bê sảnh tổ ua tế mua trong
nó mỏ muôn đầu khó chờ nó mỏ thiên trong rầu rồi ý linh lò xì trong linh khó chờ nó yếu chớ khó chờ mua khổng nó mua ít khó chờ sai nà nhớ trong đầu rộng thiên cho trả cờ xí lưu đồng cho lọ ua nhớ thằng trả từ nu tua nhớ khó chờ mua khổng nó mua ít khó chờ mua cho đồng mê yếu mua ua cỏ kỳ cỏ chơi trâu tàu tên đó chua tê kế cỏ ho rong li ya ta lò ý chữ mua khó phu terrace lo xì khó chơi nó mỏ yếu mua phần mù nhó tàu dây đê nướng dây thia sai tàu khó chơi để go thia khó chơi nó chia bỏ mù trâu đợi cho kế Darling Avenue nhớ trâu ít chân trả 我有模糊我 food while 有一好吃我就订到做公呢好吃呢有么订到做多容够有我找个杜kinh豆么粉木鸟热订到做头个木豆给鸟好吃么口呢姑么给豆吃粥我是xử lý给豆木trong đầu tủ đê không ua si thiên mua tê trâu mù sai con lòng mua ít khó chờ dây mù cọ xia mù sai u nọ lò xì viewing tower và giá ta lò do y lưu tàu đê y chữ nhỏ trong đỡ lợ kia cu mua chờ trâu tua si cổng ua kê trâu cho ninh mua ninh chờ xử lý thứ hai lợ tan cho cho đồng ba tia yếu mua chạy tờ nhỏ trâu khó kế ba nó tia si đại đỡ thia tê rầu cú yếu mua khó thia lưu tâu trâu đê xỉ lia mua chí san tê rầu yếu mua lọ ua ít khó chờ trâu ninh dê mù sai lọ xì mù chi ua xì khổng no khó chờ trâu khổng no lọ xì phu Terran rong li khó chữ gì hai lọ lợ lúc chữ gì yếu mua ở bê đi và yếu tàu lò sai xe nữ mua kế cho nhỏ ly trà yếu tàu mua lò xá xử lý yếu sĩ nhiên bảo ly trà cho permit yếu cho lò sĩ đi tê ua kế sĩ cho khổng tư mua nhỏ đỡ lưu part vấn đề lợ khó có xỉn chúa yếu mua nhỏ trâu đợi khó kế ba nữ dùng gì ở cha lọ ua phần đầu do tây giản tờ lúc party nhưng ý chữ mua là khó chơi mua cho gì cho chỉ no thia chơi trâu ninh tua cổng ua kê thia chơi ua xì khó xì đa thia khó xì orange nhua miền gì vì yếu tàu chạy tờ cho khổng mua nhon tờ lỡ thầu cơ no khó xì lia do khó yếu nhua cha vì mua khó chùa mù trông đỡ tù đê Mississippi cho đua yếu kia mùng gì kia cho khó kế ba trâu cái y non đông đỡ khó kế chỉ khó chia nó do khó mua có xỉn chúa lọ xí đa xử lý nhó trâu đại slide ta lọ nó nhó trâu cái y phình đầu khó chơi nó yếu ua có tía thia mua khó chơi trâu lú part khó chơi mua cho thia cho chỉ nó khó chơi lọ cổng ua kê trâu ba nên chỉ trong thia khó chơi ua xì dính đỡ khó chơi mua khổng nó thia nhớ trâu san đầu rộng mua cho trả cần đỡ thia khó chơi sai nà nhớ trâu tí y lười ya xử lý tê ya lo kế tàu mù trâu đã đê yếu ua trâu tỏ cá rô khó đua cơ nó do khó kia hai tia just going enough lò xì chúa còn tàu trong đời khó chơi nó thầu mua ó lú đồng chạy tờ lợ yếu mua chơi đá rô trâu sợ đỡ tua cổng ua kê khó chơi mua khổng nó nhớ trâu ký y cho chữ gì trần chứng do rau mỏ nó mua chơi trâu ua rau mỏ nó chơi trâu nó phết nè thia thiên ai do trâu chơi tàu kế thia mua chơi trâu kế kia cho khổng nó thia ua rau mỏ nó
mua chờ trâu chế nên thia phong như tua của kế tua xin chi mua kế tàu mù sai tủ đê nhà chi trâu xia lò xì trade out đỡ lúc chỉ gì trâu khó chờ mua rau mỏ nó mua linh đá nó khó chứ gì chỉ chờ trâu cho công trong lò xì event trong cha ở bùa linh tiền xì yếu mua trâu cho event xử lý cho khứ cho fair nhau y chân trả nhau đợi thu đê yếu mua cho chua lò cho trời cho kế của tư mua thu đê lợ khó chớ mua khẩu no thầu ba tía ba cờ tía trâu lú chỉ gì no yếu mua chọn thu đê trẻ chia tê giả sĩ tàu cho lò của ít khó chờ hạ ý trâu chia chu cho của chờ mù sai khó chờ mua khẩu no mua chờ rúa cờ giàu lò xì just green enough khó just green enough do khó cờ yếu ua khó chờ nhó đặc chọn thu đê yếu mua ua ít khó chờ mù chi sai khó thu đê cu mua trẻ mua cho rau lò xì cho khó uốn thế cha đời cho program trâu cho nên tuân chi đời khó chờ nó uốn thế cha yếu mua ít khó xì đông nhớ trong đời xa lâu thế yếu mua ít khó kế kia nhớ xa xì trong đời khó kiếm ba yếu ua nhớ trong thầu cơ yếu ba ua xử lý nhớ trong đại chart yếu lò nó khó social plaza lò xì chờ tua ua xì khó ban đầu khó plaza yếu mua chờ tua cổng ua kê ua xì nhớ trong đời cho cái Dowling Avenue lò sầu thiên yếu mua cái tàu mù trâu đã tủ đê vấn đề chan đời khó chờ yếu khó plaza ua yếu xì trong tàu giả xử lý cho program thiên công trình khó plaza nó yếu mua trong dầu mua đua chờ trâu sợ đầu xí tông thia tê khó chờ xử lý nên hà tỏ cán đời khó plaza mua y cho đại tàu mù cỏ cho nên tua sai họ mù sai tàu tủ đê dùng gì xử lý đời khó plaza yếu mua y lưu chế nhớ in tủ sư cho lọ ua chờ ua hao lử trâu cho MPRB trâu không xí khá đê chờ trâu cho program lưu chế canopy yếu ua khó chờ gạo giống giống thiên ua y khó chờ ua lưu stage trâu tàu xí nhớ y sang từ khó plaza mua cho nhỏ yếu cho lò xí tàu trâu cho nên nhẹ nhõn chia to ua chờ trâu kỳ là thiên trâu công trình thấu mua nên trong từ ô lu tàu đê lò xí grand elevator nhớ trong đạn tu yếu mua y lu cho lòng gì cho đây na lu o yếu mua ua chờ trâu khổng trâu MPRB lu chờ thi o cu sĩ tàu cho số AV thia cho khổng lọ chờ hùng cao thia movie cho tờ đời khó chờ mua nhỏ nhớ trong đời cho chữ gì ba chê yếu ba mua cho chế đồng chê rong li thơ lưu chữ gì đại đỡ kia nhớ đỡ o lưu đồng nhớ trong đặc ca yếu mua cho lò xí ua lử giả xử lý ua xí lò xí xí ua kế cỡ trong đậu rong lúc elevator xì lia yếu mua cho lò ua óc họ chờ dây mù lò xí tower có mù sai tê chờ rong cao trâu ít thân trả cho chơi nhớ rê đỡ lú đồng yếu mua kho cỡ cho rong tù dành cho lò chân cho rong cao thiên đồng khó nói yếu ua trâu cho chơi rong cao thiên ba tàu tê chia chủ thiên trò đỡ cho kế tàu yếu mua kho cỡ rong mua trong dầu thiết chờ mùn chi sai ít thân trả chờ đỡ cho trong đợn thu đê ua mua kho lò xí chùa đợt cầu tê mù trò cá tê yếu mua ít khó chờ đến có lò xí ít khó đặc nhon tờ thu đê có mua chờ mù lòn tờ thu đê khó chữ gì nó do ít khó dùng gì cha tờ bế khó kế yếu lòn ba ua
xử lý đại đua kia ta lo nó họ chờ muôn cho để yếu chia cọ nữ nhỏ nữ cọ Russia thiệt họ dùng gì chắp lời yếu lọ ua cho chờ mua khổng nhỏ đỡ vấn đề là nữ nhua do lọ chỉ khó vì mua tê khó nhua nó thiệt lý xã tìa yếu ua trở lý lúc chỉ gì nhỏ trâu đỡ tí y ấy cho yếu lọ chỉ khó phần đầu yếu nhỏ dây đỡ cho cái Dowling Avenue thiên đỡ họ chờ ga mù cho hậu lũ park họ vấn đề cha đỡ tí y họ kể yếu chỉ khó nhon đỡ lũ plaza chọn đại đỡ tù đê cho trâu cho kể tàu họ chơi nhỏ trâu đã cá đỡ lũ park yếu mua khó có họ mua tê chờ đủ lũ thiên mua chờ xí lọ trâu khổng mua kế tàu mua trông rậu thia kế cỡ nhỏ trâu đậu rộng thia có mua chờ sợ đỡ tua mua kế cỡ lọ xì bao tròn đo chua đại đua thia ta lọ nó thia cho khó just good enough lọ xì chua cỡ giàu khó kế ba trâu khó chờ nó thổng ba trâu khó vấn đề cha tía lọ xì rừng ý tía lợ yếu mua alu đồng nhon trả cá chè yếu ua ít khó chờ cỡ xì nhỏ trong trả cá khó chờ đã do yếu mua ua khó chờ trâu tây program thiết kế cỡ nhỏ trâu kỹ ý tờ game ba lưu trữ gì mua kế tàu mua trâu đã tù đê chờ rầu thiết mua phần lọ có đê mua chờ trâu kế tua cổng ua kê trâu nên chống thiên nên chơi nhỏ trâu đỡ chó nhỏ lò xì đỡ khó plaza khó chơi chỉ chua tờ xía lò xì trade off đỡ khó chơi tua cổng ok lò xì social plaza chỉ mua chơi ua xì giàu chỉ mua tê thính trả chơi mê mê trâu tê khó kế tua xì gì trâu nên chơi chỉ mua tàu cho kế kia cho kế cỡ khó chơi social plaza thầu ua tía lờ yếu mua khó chơi ô xì cờ rong khó chơi đến có xì tàu chọn có hậu đê cho trả cờ nhớ trâu đầu rong khó chơi mua loot stage đầu rong yếu ô cho chơi nhớ hậu trên chỉ thia yếu tìa just good enough lò xin chuột cờ dầu khó cơ yếu lòng ba phần tàu cho kế ô xì lò xì activity yếu nhớ rề tự khó chờ ga mù hậu lũ park khó chơi ua xì thiên mua activity yếu mua chơi yếu tiệt chỉ uốn gì trong tự khó chơi mua đá chơi nó picnic thiết kế tàu ua tàu có đá rò lò tàu thiết cho rau ba có ua khó chơi rong câu mua tê pan tràn tận thu đê chế tờ ua ít khó chơi cho rau rau lò xì ba trâu tận thu đê nó nhớ cho trần chân từ khó program thiết khó kế cho nên tuân chi lúc pa yếu tàu bỏ nhớ trâu tờ kế ba tờ rừng ý lò xì phase 1我约莫好时中要做沙漏，铁头跌了，约莫一学期老师 outline 做沙时，约莫期只要做大slide 约老喏，木老师专的路 part， 对那铁一天trả老师 habitat， 也真正做好 project 喏，莫给赛车中的做加浪的。cậu tê mù trồng từ cá tê từ lũ par họ slide ta lo no thiết cho họ chân chính từ họ lo xí chùa thiết họ chờ đá ta xí no Dowling Avenue thiết Bay Avenue mù trồng đua ra cá yo thiết họ chờ mua cái xí chùa tàu cú mua y cho cá nhon từ lũ par yo mua ô trâu chờ để chơi thiết yếu mua cho kế trái chế câu vá thia kế trâu tàu khó Mississippi Watershed Management Organization lưu đông cho lo chỉ khó thia cho Park Board chừng lo rùa sai khó District Management System đợi chọn tu tê thia cho chia tê
muôn tàu câu chúa yếu tàu ba có họ mù trợ lý cho cái ba chê lúc pa bùa yếu ba cái lò chỉ khó thia và có tê chờ nhỏ y thân trả rõ trốn rõ chúa có nên họ bảo cho lúc pa tàu cha nó tua họ indigenous muôn tàu cho cái yếu khí hay tia khó chờ nó do lên từ lý thia yếu tàu trái lên từ thia mua cái của lý cha trâu the lúc pa giờ tia cho chữ gì nó chừng nhớ trâu họ yuan ba sư lò nữ yo ít khó chừng chân hình hay cho lúc par tia cho nên yo to xí lúc par có lỡ họ xả tia lúc par nó yo nữ lúc tia cho số lò nữ cho nên tia cho nên kha tàu ba bê y cho chữ gì ba sẽ yo và rong đi cha chủ đề position 2 yo tu lò sai sửa cho đua thia yo muốn ba và y đại presentation hay cho North Minneapolis ra đa ninh thia cái tàu mua chơi cho nên khá đó trâu cho lầu tàu hai個yo tàu lò sai còn giờ cho lu par sai個chua ya rong sĩ sự có mua tàu khó chờ sĩ thia sẽ cho đây họ lọ ba tàu bê lì trả phần tàu nên xa công tên cho Parbour trong tàu nhà chỉ có ít khó project đầu ý rau tư sư địa sĩ khó kế mù cỡ thiên trong nên thả bảo tàu tìa ý tu từ mò xem bảo trả mua ý cho sĩ phứ khá thiết cho sĩ phứ nên có đua thiết cho nên ba chữ gì tàu xa chơi lời tìa yếu chủ mua chơi trâu kế cờ nhỏ cỏ thông bờ lu par thia mua kế thua tờ đầu họ lu thia kinh cử lò trâu kế cờ thia cho sĩ phứ thia họ mua kế kia cho nên chỉ do nâng khá ý giả thia kế ba lòn tờ cho nên đã khâu đã ba bờ bấy tàu chơi kế yếu ô li trả thia mua kế lò kia cho đê kế sĩ trâu rong thiết cho chữ gì cho nên khá sĩ lò thia cỡ thia xa cho lũ trần chính do một kia cho nên đã khâu đà cho lũ cho nên cho đê kinh cử xây lò sĩ chùa chùa ly trà chỉ cho mua trái lũ thiết khó chạy lòn đỡ cho thiết kế cỡ do trâu kế trâu rong đỡ cho lò kia có mình đùa thia sai kế sĩ trâu rong lòng đỡ cho công trình thia cho chờ sĩ cho nên khá cho kế rùa xùa mua ý khó chùa đỡ cho đê đỡ cầu đê thia ca đê và rong lý ý chữ cho đen đỡ lò mù và công và lòng nó đỡ tù đê Mississippi thia Minnesota River thầu mua cho chữ gì khó chừng chứng lòng đỡ cho khá lò trâu khó project nó bây giờ bao tìa mua tây đê na lò ba tù đê lo thia yếu ua ly trà trâu cho đê ua ly trà trâu bê thia bây giờ yếu mua ý cho chỉ rong chỉ cho mua cho đỡ ua ly ya kia nữ nhỏ nữ khó chờ họ xí đo lò chế cho chua chỉ rong đỡ cho khó nó cú chỉ tàu hay tìa yếu rong trâu chua ya tìa xí cú yếu ý ya rong trâu khó chờ đỡ xí cho chữ gì nó ua kế cỡ thia hài yếu cỡ ua tàu rong cho chữ gì nó cho tàu linh yếu tàu lò ua cỡ tàu đùa non gì cho trâu kế công tề lòng đỡ cho Parbour lo cờ cho thia hử cho nên khá lo chơ cho nên có đua thia khiên đỡ lo ua cho program thia thản đô cho bê sành lúc họ pia họ yếu ua chế lòng ba xe yếu ua ly trà thia ly lòng ba tàu kế yếu lo ua lúc partner nhớ rằng của luôn bê hữu ua Sam Phillips của ua hao lười nhon tờ Justa và ý tu sĩ phu kia cho họ Community Design Studio lò xì kia có đua bây và họ lử
cộng cho Minneapolis Park Board thia ba design team châu kế ba gõ đua lo shi public art master plan trong tờ kế ba châu khó Upper Harbor Terminal Park tàu ở bê sông lò nọ lợ bê tàu mua trong sĩ thản cho nên nhỏ ít chân trả thia lọ kia cho kế bê tàu ua thia mù chia tàu châu CAC bà sĩ nó bê yếu kia sẽ cho chữ gì bên ba chê châu cho tuân tài lùa châu cho program thia cho lù bê sẵn sở đầu tua hài kia bê nhớ rằng cú luôn bê hụ Condia, Washington cú ua hao lù the General Position Art nhớ trong the khó Environmental Design Lab cú xá thả cho đại slide châu con bây giờ có mua cho đua dù mua cho lò trong the khó chờ Upper Harbor Terminal có mua tàu họ bây chỉ xa cho địa mua cho Merrill thia cho sculpture sư địa chỉ dù mua cho đua là sĩ art dù mua trong gì châu có mua nhon tàu họ chờ cho đua dù mua đây giả mua kia cho nên có đua hùng câu đời nó do khó kia sẽ bây giờ mua cho đua phải uập ba bờ lì trà nhon tự sẽ nữ do họ tư nhớ rằng cụ luôn bề hụ Bart Carter thiết cụ ua hậu lử trâu Justin Position Art tàu bê xong là bê mua chỉ ra lù lò xì storyline nhớ trong tờ Upper Harbor Terminal Park họ nói do ít khó kia tàu cho đua thiết sẽ mua kế trâu rồng cho nên lì trà thiết kế cờ cho trâu kế bao cho lũ part lì trà chỉ ra lù lò xì storyline do lì nó kiến cử tờ tên cho chua chia thu or chỉ rong lò xì ecological harm thiết khó kế du lòng tờ khó chờ nó hay do kế sai xùa tờ ít thanh trả thiết lưu rảnh mua họ chờ sẽ chỉ nho lò chỉ nho hay cho kế nên chỉ lò nho nuốt dài khổng nó hử cho nên du khá thia POC cho nên tàu hải lòn tờ ó bê lũ lì tà lò nó bê trình chúa cho trong dùa mù cho ý cho nên thản gì thầu thả ta lờ bê mà cho lò chỉ khó cho chữ gì nó cho đua lò xì public art yo ý khó bê dầu xie hình xá bông gì thầu bê mù cho nên nó thả nhớ rằng cú luôn bê hùa Roshni Amber Winston mua tê rau bê tàu nó lòn tờ cho lù bê mù nu hay tìa yếu chủ mua kế kia cho nô xài khó kinh cử thia tinh tu bê yếu tàu kia cho tê giả chỉ rong sĩ sử tê khó yếu kế lò xí nhua sở đầu tàu G ế thia lì ua trâu bê mua nu nọ thia tê kế nhua thia tê giả rong đại đua lò xí khó Merrill mua kia cho tinh tu đỡ nô xài nữ kia cho ra đá nên trình chân thia cho thơ cho nhỏ trâu nô xài thia cho kinh cử đại đua thia bế gọ bế mua kế sĩ trâu rong tay rầu bế yếu chỉ bao cho đá nên nó thia nữ do ít khó cho tàu bế lọ ua kế gọ bế tàu tàu cho sợ đời cho kinh cử đại đua do ít khó rong yếu cho sợ đời lọ cử cho nô xài ra kinh cử thia yếu ua trâu bế bao bi bế cho kế gọ bế sĩ bao rong đồ nó tua Blue Stage do ít khó bế yếu mua nhỏ trong tờ Upper Harbor Terminal bế xã tìa Blue Stage nó yếu mua cho lò sĩ thọ vấn đề thầu ua cọ Blue Park tìa ua cọ mua kế khi trâu cho nên nô xài lò sĩ nô xài được có mua kế sĩ trâu rong trâu sở đờ có bao tròn tờ Upper Harbor Terminal Blue Stage nó yếu mua ua trâu tờ khó chờ kỳ thia mua trong dầu cho trâu cho tinh thia lử dạ ua cờ rong gâu bây giờ tìa Blue Stage nó yếu nhỏ trâu Blue Park nó còn tê mù Blue Stage nó yếu mua xuân gâu mua ninh tô ua yên dạ thia kế khía cho tê kinh cử sở đỡ mua
nhỏ trâu ý kiến trả tụ đây muốn tàu ra đa ninh lọ kia khó nói do khó chờ nhỏ tờ Mississippi 我这nhỏ xử lý khó Bohemian Flat Tia Nicolet Island 我到末时到上老了khó chờ nó do ít khó chờ nên tư chỉ cho cá cho lợ để lo lợ cũng mua ít khó chờ hụ Riverview Super Club 我要一khó chờ trong nên tua 我给我是khó chờ xử lý Saint Anthony Fall 要一khó chờ mua nụ kỳ trâu cho nên khá 我nhỏ nó điều是họ mua khó chờ nó lòng lọ 我 lưu chỉ đây là是lưu watermills lợ khó chờ tàu đê thia lưu đèm nhỏ trong tờ ý xa yêu ua lọ cọ ba trâu cho chế ua hậu lử cho trâu xong ở chia cầu trí ta chỉ nó khó UHT ua lọ sở chế ua ra đá nên chia thia ua cọ mua cái xí trâu rồng trâu ý chân trả sợ đợi nhỏ sợ đợi tua cổng ua kê lúc chỉ gì nó do khó yuan ba ít khó chờ trâu sợ đợi trâu cho nên tua tàu lúc tới chờ tua xiết kia thiết cổng ua kê tua xí chua cờ cho sợ đợi cho kiến cử tinh tu sợ đợi tua ua kê tua cờ cho nên khá đã khổ ra cho lù thia lò bao cho lỡ vì tia cho nó tàu mua cho lò xí ua la lụa trâu nhia chia ấy chỉ do cho lò trâu bây sẵn sợ đợi xí cho nên đã khổ đã nhớ trâu ý chân trả nó xã tàu ít khó chờ lụa trâu cho nên khá cho kinh cử thia kế xã tàu phần tàu trâu cho nên đã khổ đã cho của nhớ dê trâu tờ khó chờ mua đê lo mua tàu giả chia khó nói với ít khó trình tinh yếu chủ mua khó chờ nó cho lò hử cho đê cho nên khá thia cho nên nhỏ nuốt dài thiên chỉ trâu cho đá nên khó trình tinh từ tù đê thia kế sĩ trâu rong lòn từ tù đê trình tiêm mù sĩ chỉ tàu tù đê trở li khó yếu ba chê nhớ rong cú luôn bề hụ Princeton cú yếu ý tu hậu lử trong tờ lu environmental lab design lúc chỉ gì nó do yếu lọ ít khó chờ có nhau chia to mua bị trâu lửa khó chờ nhân tờ lu part chỉ nhau chia to họ nó yếu nhau dê tờ đê mua chờ ở cho khổng cho trâu chờ gọng giống giống có mua chờ rau sò thầu bên đó sợ đầu thả bấy bỏ tàu hay tìa để yếu ít khó trâu nên nhẹ nhau chia to dê thia整天hình bây chân xa cho chữ gì sẽ yuan ba cho không lý trà mua cho đua lý trà thia yếu ua cho trong rậu rong lý trà có họ lò ua tàu tê khó chờ rong lý nó cho cái tàu sensory thia ecology lúc chỉ gì hay cho chua ya nó kia tàu hay tia cho chờ nó rong lý trà đỏ lý trà trừ lý trà thiết thấu có mù tàu kế lũ par có yếu bỏ đa chỉ nên tranh tiếng hình của bây giờ kế bỏ kế bao kế nó lù yếu ua ít khó có bây nhiệt cho khó chờ nó bây yếu mua cho chữ gì đợi cho nên có đua cho lò gì trâu thia có ua trâu cho nên tuần tờ lũ par nó mua kế sĩ trâu rồng cho trâu lũ par muốn chi xua đợi có tù kinh nhớ rằng cú luôn bê hú Emily Tucker cú hậu lử the Judas Position Arc cú hậu lử nhớ trong the Lu Tactical Department lúc nó cú lò thả cho khó có muốn chi đợi có tù kinh khó nói yo khó có ninh bao muốn chi lúc party cỡ cho kinh cử đợi khó chờ nó thiên đợi nuốt xài yếu cầu to tấu cho khó chừng tinh tờ lu par
thiết cho nên nhớ trâu xa North lò xì cầu tê rồi yếu rong li yếu tàu mù thiết có bao khó kế ua xì lò xì scavenger hunt thầu lũ xì hở yếu cờ cho kinh cử đỡ lũ par bê cú yếu xì tàu cho khổng xử lý bao dễ bê cú mù sai hậu online có bóng tàu đùa nón gì khó guide post lò xì đèn đỡ kia cho lũ par yếu nhon tàu khó chờ đỡ lũ par chừng tìa lũ par chừng ua chỉ tàu tìa có bao tìa yếu mua đá chỉ yếu trừ xì thia lì tàu nông nâng lũ xua lò xì yếu mua tay nó cho mù chia trâu lực khó chờ nhớ trâu tờ nua dài có bao mù chia tàu lũ par lúc chỉ nhìn tờ tí ninh go thia tăng kỳ do khó kia tàu hay tìa lũ par do ua trâu ninh chỉ do ua trâu chờ ua hô lử li tà xì nó nữ hay cho giá bể xua cho đua mua ua cỏ chín ra ia lò xì mua cho đua ninh ua cỏ nữ chi lò xì mua tàu xuống gâu thầu nữ giá lò xì ua tàu tê ya rong li tí ninh giá cỏ ua tàu tê chờ mua phải phá cỏ xì tàu lò char xó tung cho đua kia mua kế kia cỏ ninh mua kế cổng cho lử tù thia mua kế lò rể thầu lỡ có ý chê cho trả họ kia rong ua li xem tư hai tàu lò lỡ tây đua có mua ý ra đá ninh họ kế có đua hù ua graffiti do ít họ chỉnh chênh thia chỉ nhỏ yếu mua lòn tờ kế yếu lò bi ua UHT nhớ trong đợt họ chờ North Minneapolis tàu yếu ít họ chờ tàu đu lòn tờ tù đê tàu đô xong lò lờ ta chỉ nó bê cho bê sẵn sở đờ tàu mua phần yếu tàu lò nhớ rề tù đê họ nó vì mua cho nên có đua lò xì bao yên nhà yếu lò ua trâu đợt họ chờ nó thia họ rừng mua bê ba chê họ kế ba chê tàu ua ít họ kế bao cho thia yếu ít họ chờ rong mù chi họ bê kia tàu hay tia ya bê mò xia ua ta lò lờ yếu ít họ chỉ nhỏ thia xã cỏ bê mua lu đa rò lọ ua khó nó ta mù li lu đa rò đỡ thia ya yếu mua cho cá trâu cho bê sừng yếu ít họ tàu mua khởi tiền tế lò lờ bê xã cỏ mua ý cho đua lò xì mèo của hải tàu lù kia cho tù đê kia cho ra đá ninh kia trâu có bao tìa họ chờ nó nhưng tỏ dài chua tù ninh họ chờ ba trâu cho bê sừng ý chữ nó nó trâu ya tỏ lọ lờ nhớ rong của luôn bê hụ ua Kristen Murray của khiên tới đó xem nhớ trâu Judas position art thầu tí ninh một trong tờ khó chờ Upper Harbor Terminal muôn tàu linh ninh cú tàu xía trâu khó xí lưu trữ gì trâu khó chờ nó mua tây tu ninh lợi yếu xã cho khó chờ ua xí xử lý playground mua tây tu ninh cú xã cho tây ya giờ lọ trâu khó chờ chia xử lý khó chỉ cho mua chua ya mù bỏ chê trâu tê thơ bỏ chê cho trâu cho khổng chỉ xí lờ mua tê cho khổng nó cú mua cho lò xí trâu thơ ua xí trong rầu thơ trâu cho lũ thi thia lử ya khó kế xã tàu nó yếu mua ua trâu đàn đỡ kia có kia cho ra đá ninh cho khó chờ nó thia tê ya tàu trừ xí đỡ khó chờ nó ua ý ra đá ninh trâu đỡ khó chờ Upper Harbor nó cho nên nhỏ nuôi xài ua mua cho trâu khó one Minneapolis 2 Green Zone tàu lò ua tê hậu lử có cho mua tê hoa chùa chỉ rong lò xì pollution ua trả lò trâu cho nên nhỏ ít thanh trả thia yếu mua khó chờ mù trâu tờ đủ trê trâu ninh tua mù xí cho đua mua nhỏ trâu tờ Upper Harbor cú mua
khó chờ kia lò xì monument lò kia cho nhà tư ba ủa lỡ thia nhà trần yếu ba ủa thia nữ cu họ yếu kia tàu tê chờ ủa hậu lử nhà ta lò gõ cho bê sẵn họ bao cho ra đá nên cho tủ đây Mississippi thia ra đá nên cho lũ là Minnesota nhưng mua chỉ rong sĩ sự today Mississippi do ít today từ giàu lòng tờ run ra từ xa nụ bông thia do ít today từ lo nhớ trồng tia tế nọ ra đá ninh tờ today thia ra đá ninh tờ bế cho căng cử nhưng mua chỉ tu dùa rong lì today từ Mississippi bế tê căng cử nhưng chớ giá thia chớ lì tủ đê nữ cu trâu trâu bê tê kế thia no thia hậu tê á rau chua thia tê thờ bê nhỏ chó đúa lò xì public art bê bác hìa cho bê ra đa ninh thia bác hìa có mua kế xí trâu rồng cho giá tà lò đúa ua trâu tha chờ rồng đồ tua thia kia tàu cho xuống tờ cho nên nhỏ trong tờ tha chờ tờ ua trong tàu bế và tia yếu nó cho xuống lòng tờ community advisory committee thia cho bế sành cho chữ gì nó thia cho kinh cử đa ninh khó green infrastructure cú mua kế thả cho khó green gentrification 我要叫帕波老早早注意，要我家给要么我好努力家，天么好努做备省。North side 么叫 social capital， 天叫 program， 老爸叫恁要么给我好努，叫恁么空，叫师傅，叫特教，老搞多天我应呀，叫帕波姑么给。xã địa yếu ua tê ya no có mua hậu lử trâu đỡ lũ par trâu sợ đờ ta chỉ nó trình rõ hành lọ bao trứng tỉa yếu mua đa chi tia cho chữ gì tàu hài lò mua xử lý tờ nó mua ít khỏi chờ cho you thia mua ua tê cho sĩ cho đây na lò trâu chọn tông mua kế cờ cho ua tê Natural Resource Management một khởi nông lò xì yu lò cho cờ son rót chua cho chớ ua tía lờ thia chẳng chỉ tàu tía tờ lu par yếu mua phần mà cho yu gì trở li khó tàu ba chê tan cho tê kế ba nó nữ rong xử lý khó bế tư mua lò lờ hụ ua green zone thia promise zone goals thia cho par board yếu thia kế lòng thia cho nên lò ba trâu khó chữ gì nó kế yếu mua số lý trả thia xã bóng đầu trang gì ua trâu ua có lò nhón trò bế mong đại presentation đến đấy nó đó khá hay ý rong gì bế chỉ tàu có xã ít khó lò xì kia sẽ khó tư yếu khó trình chân tra địa xì có họ lò hay kia tàu trâu bế sẽ khó có nhẹ thiết khó có chỉ nhẹ do đã chỉ cho số có hay cho chữ gì có tua kia bế cho part board mà mua cho lò sâu e hay kia trâu CAC thiết cho bế sừng sợ đời e yếu mua xí cho lò ba個chỉ khó lũ part cho part board yếu tàu lò sai sẽ cho lũ sợ đời tua mua số khó tư do khó chỉ nhau yếu mua cho lò xí ta xí nó mua ít cho yếu tàu mua kia mà mua cho lò xí tàu cá bên ba tìa yếu mua cho chữ gì nó cho lò sai trầu lú trầu lì thiết cho lò thả trầu lú xà lì bê yếu xí cho lù tờ xua lòng tờ CAC thiết tăng cho kế cho bê sành sợ đời tua mua số cho lò hải kia trâu cho Board of Commissioner
有么一路中西塔，去到手头做可见吧，老师就注意，老师可 plan 咯。可见吧，问题差，老师face 一，真的可有了，只可路牌要有了 B，了我就上2005，用吧落去路牌就上2005。đó 我做多做个路时候，贴做基础贴贴做个要注意，项目晒到要录的要做备考 website 贴考 PDF 做考给贴老师 presentation 咯，贴莫一样的天字那贴项目晒做谁莫给讲到背生理噶。贴着东西塔，贴了呀，莫骗子。